Chào mừng các bạn đến với video clip đầu tiên hướng dẫn các bạn về phần Microsoft Excel. Thì Microsoft Excel là một phần mềm bản tính và cái file Excel chúng ta được gọi là một cái workbook. Ở trong file Excel chúng ta sẽ có nhiều cái trang tính gọi là worksheet. Và ở trong cái worksheet thì chúng ta sẽ thấy một số thành phần như sau. Đặc trưng thì ở trên chúng ta vẫn có thanh menu và thanh ribbon. Ở dưới chúng ta sẽ có một cái vùng gọi là name box giúp chúng ta truy cập nhanh đến cái vùng địa chỉ. Và cái thứ hai là cái vùng formula, thanh formula là chuyên để viết công thức. Ở phía dưới chúng ta có các cái tiêu đề A, B, C, D, E, F chính là tiêu đề của cột, và các số thứ tự 1, 2, 3, 4 vân vân chính là tiêu đề của dòng. Giao nhau giữa cột với dòng thì chúng ta ra được một khái niệm là ô. Ví dụ ô này là ô C15. Rồi thì đó là các khái niệm cơ bản trong Excel. Rồi về khái niệm chọn lựa, nếu ví dụ bạn muốn chọn một cái vùng thì bạn sẽ dùng cái dấu cộng có biểu tượng mập như thế này nè. Thầy ví dụ thầy muốn chọn từ vị trí định dạng số cho đến cái số này thì thầy sẽ dùng dấu cộng mập, thầy chọn luôn một lúc. Sở dĩ nói như vậy vì có nhiều bạn sẽ chọn một cái sau đó di chuyển con chuột để tạo ra những cái biểu tượng icon khác của chuột, là chúng ta đến một thao tác hoàn toàn khác. Trong khi chúng ta muốn chọn một cái vùng thì chúng ta sẽ dùng con chuột chúng ta quét thẳng xuống luôn tạo vùng. Hoặc là nhiều bạn thì lại chọn vào ô dấu cộng mập sau đó là di chuyển xuống góc dưới bên phải ra một biểu tượng dấu cộng ốm như thế này, thì cũng là một cái thao tác khác gọi là thao tác fill, thường là để chúng ta sao chép công thức thôi, cho nên là các bạn làm đúng thao tác, được chưa? Thì đó là những phần cơ bản. Tiếp theo chúng ta hãy làm quen với 10 cái nội dung cơ bản này nữa. Thì đầu tiên chúng ta hãy viết chữ xin chào Văn Lan vào ô B1. Thì để viết dữ liệu vào một cái ô nào đó, dữ liệu nào đó thì các bạn nên viết trực tiếp ở trong ô. Chúng ta đầu tiên bấm vào cái ô cần viết, chúng ta phải nhìn địa chỉ ở trong cái name box, và đúng rồi chúng ta nhập chữ thôi, xin chào Văn Lan. Rồi thì đặc tính đầu tiên của kiểu chuỗi thầy muốn thông báo cho bạn biết là chuỗi chúng ta khi viết, nếu mà chữ quá dài thì chuỗi nó sẽ tràn qua cái ô bên cạnh, nhưng mà bản chất thật sự thì cái chuỗi này vẫn chỉ nằm trong ô B1 mà thôi. Chúng ta nhìn thấy nó xuất hiện ở ô C1 nữa, nhưng mà thực sự là ô C1 khi bạn chọn vào nó sẽ không có cái gì hết. Do chúng ta lưu ý cái đặc tính này để khi chúng ta viết những cái hàm xử lý về chuỗi, chúng ta nhớ là chỉ chọn đúng vào ô B1 mà thôi. Rồi thì đó là cái phần đầu tiên. Phần thứ hai chúng ta sẽ thấy những yêu cầu này, bạn làm theo. Viết chữ 8 vào ô B4, 8. Viết số 3 vào ô B5. Khi thầy bấm Enter, tự động máy tính sẽ di chuyển xuống một hàng bên dưới ha. Viết số 7,5 vào ô B6 bằng cách dùng dấu phẩy. Thì ở đây dấu phẩy nè, mình sẽ gõ 7, dấu phẩy và 5. Người Việt Nam mình cái này gọi là 7,5 đúng không các bạn? Rồi một cái cách thứ hai là viết 7,5 bằng cách dùng dấu chấm. Rồi thì các bạn để ý đến đây nó có sự khác biệt. Thứ nhất, khi bạn viết một cái gì là chuỗi thì đặc tính thứ hai của chuỗi là văn bản sẽ tự động được canh ở phía bên tay trái của ô. Và dĩ nhiên là kiểu chuỗi chúng ta không có tính toán được. Chúng ta không thể nào kêu máy tính là lấy 8 nhân 3 nhân 4 hay gì đó, là nó không có hiểu. Do đó nếu chúng ta mà có viết công thức đó là chắc chắn là nó sẽ không có hiểu, nó sẽ báo lỗi value. Vậy thì chúng ta tinh ý một chút, chúng ta sẽ thấy cái số 7,5 mà chúng ta gõ hình như nó cũng có gì sai sai, nó nằm ở bên tay trái của ô. Vậy thì Excel cũng đang nhìn cái con số này nó giống như một cái chuỗi thôi, và thực sự cái này nó không phải là số các bạn, mà chúng ta phải gọi nó là chuỗi 7,5. Và nếu như sau này viết công thức mà chúng ta có viết tính toán gì đó với nó là chúng ta sẽ bị báo lỗi, tại vì máy tính nó không tính toán được, nên hết sức lưu ý cái phần này. Vậy thì như thế nào cho máy Excel mới là số? Khi bạn gõ giá trị số thì mặc định nó sẽ được canh ở bên tay phải của ô, như cái số 3 và số 7.5 này là hai số đúng. Vậy thì điều gì cần nói ở đây tiếp? Cái điều cần nói ở đây tiếp đó chính là cái việc máy tính chúng ta đang hiển thị số theo kiểu gì. Người Việt Nam chúng ta dùng 7,5, người Mỹ dùng 7.5. Vậy thì khi các bạn viết con số mà bạn thấy cái số 7.5 mà nó nằm bên tay phải, vậy thì đây chúng ta xác định luôn là máy tính này đang dùng cái số định dạng theo kiểu Mỹ. Được chưa các bạn? Còn nếu các bạn thực hiện thao tác này trên máy các bạn mà bạn thấy tình huống nó ngược lại nè, là 7,5 nó bay qua bên tay phải còn 7.5 bay bên trái, thì bạn sẽ kết luận luôn là ok, máy mình đang có định dạng số theo kiểu của người Việt Nam mình nè. Ở đây thì đang cố tình thầy chỉnh thôi, chứ còn thực sự cái việc cố tình mình chỉnh thì nó không làm thay đổi cái chuyện gì bên trong cả, nên nếu tính toán vẫn bị lỗi nha. Nhưng thầy thực hiện cho bạn thấy là nếu kiểu Việt Nam thì các bạn test ở nhà bạn sẽ thấy máy tính bạn như thế này. Và câu chuyện tiếp theo nữa là chúng ta nên dùng kiểu Việt Nam hay kiểu Mỹ, thì các bạn nên dùng theo kiểu là Mỹ, không nên dùng số định dạng kiểu Việt Nam khi học môn Excel.
Bởi vì các cái tài liệu, các cái bài giảng, các quyển sách giáo trình, các video clip bạn coi, tất cả người ta khi quay, người ta khi viết sách, người ta đều để số định dạng kiểu Mỹ cả, không ai để kiểu Việt Nam hết. Thậm chí những bài tập bạn làm trong sách trong đề người ta cũng viết kiểu Mỹ, nên mình viết theo kiểu Việt Nam thì mình sẽ gặp cái sự rắc rối, nó ngược ngạo. Và việc thứ hai nó ảnh hưởng đến việc viết công thức của mình luôn các bạn. Khi viết công thức mà kiểu Việt Nam hay kiểu Mỹ nó cũng ảnh hưởng đến việc chúng ta truyền các tham số nữa. Cho nên ở đây chúng ta sẽ định dạng cho thành kiểu Mỹ, và định dạng như thế nào thì thầy sẽ hướng dẫn ở trong cái meeting trên lớp. Rồi thầy phục hồi lại, khi mình bỏ tính năng canh lề, mình không canh nữa, mình không ép nó theo mình nữa, thì nó sẽ trả về đúng nguyên thủy của nó. Đó thì đó chính là cái ý đồ của 4 câu này để giúp bạn biết được khái niệm về số trong Excel. Vậy nhưng lưu ý chúng ta khi mình nhập công thức hoặc khi viết công thức, đó là chúng ta phải nhập đúng cái định dạng số mà máy mình nó đang được cấu hình. Người ta kêu mình nhập 7,5 điểm là phải nhập dấu chấm, tại vì máy mình đang kiểu Mỹ. Đó là cái thầy muốn chốt lại đây. Rồi tiếp theo chúng ta đến nội dung này, định dạng số ở ô E4 có dấu phân cách hàng ngàn. Thì cái ô này nhìn rất là khó chịu, thì cái việc mà chúng ta thấy nó có dấu phân cách hay dấu phẩy dấu chấm gì thực tế là không phải chúng ta cố tình đánh, giá trị trong ô nó vẫn chứa là 1.000 thôi, nhưng chúng ta có thể format nó và để có dấu phân cách chúng ta sẽ chọn vào khu vực number, cái dấu phẩy này gọi là comma style, đó chính là cái thousand separator, là phân cách hàng ngàn. Khi bạn bấm vào thì lập tức nó sẽ có dấu phân cách. Và với định dạng kiểu Mỹ thì dấu chấm đại diện cho cái phần thập phân và dấu phẩy đại diện cho cái phần phân cách hàng ngàn. Rồi, và cái bài tập số 6 này yêu cầu chúng ta có 4 số lẻ, thì bạn có thể hiển thị thêm số lẻ bằng cách là bấm vào nút increase indent decimal, increase decimal. Mình thấy đây. Rồi, tăng số lượng số lẻ ra. Rồi, ở số phía dưới chúng ta không biết nó là 500.000 hay 5 triệu hay 50 triệu thì chúng ta cũng tiếp tục định dạng phân cách hàng ngàn. Và chúng ta dễ dàng nhận biết đây là số 5 triệu. Và đối với chỗ này thì người đề bài muốn là chúng ta không có số lẻ, nên bạn sẽ chọn nút là decrease decimal. Vậy thì trong quá trình học tập chúng ta gặp những cái vấn đề liên quan đến số khó nhìn khó đọc, chúng ta có thể dùng cái comma style và tăng giảm cái số decimal để chúng ta dễ nhìn. Rồi, nội dung cuối cùng trong bài giảng là hướng dẫn các bạn về khái niệm sheet hay là trang tính ở trong Excel. Chúng ta tạo thêm trang tính này, thì có một trang hoàn toàn mới luôn. Và theo đề bài thì chúng ta sẽ đổi tên cái sheet thành Excel. Thì muốn đổi tên cái sheet, bạn chỉ việc double click vào cái khu vực tên của sheet này và chúng ta nhập một cái tên mới cho nó, bấm enter là xong. Rồi di chuyển sheet lên phía trước. Trong quá trình làm việc thì thực ra chúng ta đối với môn tin học cơ bản thì bạn cũng không cần phải tạo thêm sheet gì đâu, cũng như là cũng không nên di chuyển, nhưng mà có nhiều bạn tái máy lắm, lỡ tay tạo thêm sheet hoặc là lỡ tay di chuyển thì chúng ta cũng phải biết cái thao tác để chúng ta xử lý phục hồi nó cho đúng. Thì muốn di chuyển sheet thì chúng ta chỉ việc nhấn giữ và kéo nó. Giả sử như bài tập chúng ta không cho phép chúng ta Excel nằm trước sheet 1 thì bạn có thể kéo lại vị trí cũ. Được chưa? Rồi, và nội dung cuối cùng là xóa một cái sheet. Thì cái sheet nào mà không xài chúng ta sẽ bấm vào kích chuột phải và delete. Rồi thì đây là toàn bộ phần kiến thức cơ bản.